lá bị vàng và những nếp nhăn đã xuất hiện đi rất nhiều. Dùng loại đường nhuyễn và cho vào phần chứa nước, đặt chậu lan vào. Rễ của cây lan sẽ được cung cấp nước và cũng đã căng bóng hơn rất là nhiều. Chăm sóc bằng nước đường và để hoàn toàn trong mát thì những lá lan đã thẳng ra và đã rất là cứng cáp. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh Mẹo Vặt Cuộc Sống của mình. Trồng và chăm sóc lan hồ điệp tại nhà, chúng ta hay gặp phải những vấn đề lá những cây lan bị mềm đi và cây lan sẽ bị thiếu sức sống do lượng nước bị mất đi rất nhiều trong những cây lan này, và dẫn đến tình trạng lá bị vàng và những nếp nhăn đã xuất hiện đi rất nhiều. Và hôm nay mình chia sẻ cách giúp những cây lan như thế này với những cách làm đơn giản, đó là sử dụng đường để giúp cho những cây lan bị trong tình trạng như thế này sẽ được xanh tươi hơn. Có nhiều nguyên nhân gây ra tình trạng này. Các bạn để cây lan lâu ngày, chúng ta không tưới nước vào phần chậu, làm cho rễ không hút được nước, dẫn đến tình trạng những lá lan sẽ bị nhăn đi và kém phát triển đi rất nhiều. Và lâu ngày thì những lá này sẽ bị vàng đi và làm cho cây lan mất sức sống. Và thêm nữa, khi các bạn để cây lan ở những nơi nhiệt độ quá cao, ánh nắng chiếu trực tiếp vào cũng dẫn đến cây bị vàng lá và nhăn lá, và làm cho hơi nước sẽ bốc nhanh qua lá rất là nhiều, và sẽ làm cho cây lan của chúng ta dẫn đến tình trạng kém sức sống. Và khi tiến hành làm thì các bạn cũng nên kiểm tra lại phần rễ. Nếu rễ còn xanh tươi tốt, chúng ta nên để nguyên chậu. Và nếu trong chậu đã có những rễ hư, các bạn nên tiến hành lấy cây lan ra khỏi chậu và chúng ta cắt bỏ những rễ hư. Sau đó áp dụng theo công thức mà mình đã chia sẻ, sẽ giúp cho những cây lan bị nhăn lá và bị vàng lá như thế này sẽ được hồi sinh một cách rất là tuyệt vời. Tiếp theo, các bạn sử dụng bình nhựa 1 lít. Chúng ta sẽ cho nước vào đây. Sau đó sẽ đổ vào chậu chứa nước. Ở đây là mình dùng nước sạch, và các bạn sử dụng 2 lít nước để ngâm cây lan hồ điệp. Sau đó các bạn sẽ cho 2 muỗng đường. Ở đây là mình dùng loại đường nhuyễn và cho vào phần chứa nước. Tương ứng với 1 lít nước là chúng ta sử dụng 1 muỗng đường. Sau đó các bạn sẽ khuấy cho hỗn hợp trộn đều và tan ra. Sau đó các bạn sẽ đặt chậu lan vào. Và chúng ta sẽ để cho nước ngấm toàn bộ phần chất trồng. Và các bạn để như thế này trong khoảng thời gian 2 giờ để giúp cho những rễ của cây lan sẽ được cung cấp nước rất là đầy đủ và giúp cho cây hấp thụ được lượng nước tối đa. Và sau 2 giờ trôi qua, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành lấy chậu ra. Và các bạn xem, trong khoảng thời gian 2 giờ trôi qua thì những rễ của cây lan đã hút được rất là nhiều nước. Và phần rễ ở trên đây thì cũng đã căng bóng hơn rất là nhiều. Vì đối với những cây lan bị mất nước lâu ngày thì các bạn nên áp dụng theo công thức này, sẽ giúp cho cây hấp thụ lượng nước tối đa và giúp cho những cây lan bị mềm lá và bị những nếp nhăn sẽ dần phục hồi và phát triển tốt hơn. Và sau đó chúng ta sẽ lấy chậu bỏ vào đây để cho ráo nước. Và các bạn sẽ để trong mát khoảng 2 tuần. Và mình sẽ cập nhật chậu lan này vào 2 tuần kế tiếp cho các bạn xem. Và đây là khoảng thời gian sau 2 tuần tiếp theo. Cây lan hồ điệp chúng ta chăm sóc bằng nước đường và để hoàn toàn trong mát thì những lá lan đã thẳng ra và đã rất là cứng cáp. Và màu xanh của lá cũng đã xanh tươi hơn rất là nhiều. Và những vết nhăn đã giảm đi, giúp cho những lá lan này trở nên rất là cứng cáp. Và nước đường rất là có lợi khi các bạn chăm sóc những cây lan hồ điệp mà lá bị nhăn và mềm lá thì sẽ dần được hồi sinh
và trở nên khỏe mạnh và cứng cáp hơn rất là nhiều. Và đây cũng là một trong những cách tuyệt vời để giúp cho những cây lan bị mất nước lâu ngày. Thì chúng ta sẽ áp dụng cách này, sẽ làm cho cây lan hồi sinh và phát triển tốt hơn. Còn bộ rễ ở dưới đây cũng đã xanh hơn. Vì đường sẽ giúp cho những cây lan hồ điệp trong quá trình bị mất nước trở nên hấp thu lượng nước tốt hơn, và sẽ giúp cho những bộ rễ ở dưới đây căng bóng và khỏe mạnh hơn rất là nhiều. Và với cách làm đơn giản như thế này, hy vọng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều trong việc chăm sóc những cây lan hồ điệp mà lá đã bị nhăn, dần trở nên cứng cáp, rất là tươi và khỏe mạnh, với một cách làm vô cùng đơn giản và dễ. Và cách làm này cũng sẽ góp phần giúp cho những chiếc lá non phát triển tốt hơn. Các bạn xem, to hơn so với lúc chúng ta chưa chăm sóc bằng nước đường, thì chiếc lá đã xanh tươi tốt hơn rất là nhiều. Và hy vọng với cách làm đơn giản như thế này sẽ giúp cho các bạn chăm sóc những cây lan hồ điệp bị héo rũ rất là đơn giản và dễ. Và video của mình cũng xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình, các bạn nhớ like, chia sẻ và nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ tải lên cho các bạn xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công trong việc trồng lan hồ điệp tại nhà.